Ơ mình đây này. Nạ bên lối à sẽ cầm nụ. Khá I even know that. Nâng cái hai cây còn. Rồi Amazon này. Và có được xuống. Vừa bán tiết nóng như thế. Nặng na nó ô là nặng nặng này. Không bao giờ. Sao vậy chứ? What happened to you? Linh tràn linh cho này tiếp. Thấy nó con chật lẹ. Ui mà cam ăn ai ui mà lớn cam tiền lục re cho má coi cho má yeah cho má con cho má lên